kiếm được 400-500. Rồi Dạ. xe qua xe lại cũng đâu vô đó hết. Dạ. Bởi ai ta nói người ta bán bánh bèo người ta giàu quá trời, còn mình bán bánh bèo càng ngày càng khổ. Dạ. Mà bán rẻ quá trời luôn nữa. 15.000 hộp đầy ụ luôn. Bởi vì mình bán từ nào tới giờ vậy rồi. Dạ. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với Phim Food Travel. Chúc mọi người có một ngày thật là nhiều năng lượng, nhiều niềm vui. Bây giờ là mới có 5 giờ sáng thôi. Đến nay 5 giờ sáng mà trời nó sáng, không có bị tờ mờ. Sáng hôm nay chúng ta sẽ ghé qua một gánh bánh để ủng hộ cho bà Hai. Bán ở đây cũng rất là lâu năm rồi. Ở địa chỉ là mình lấy cái địa chỉ đối diện nha, số 38 đường Bình Lợi, phường 13 quận Bình Thạnh. Vừa đi qua cầu Bình Lợi mình chạy lên một tí nữa thôi thì ở đây sẽ có cái gánh bánh đúc nè, bánh ít trần nè, bánh bèo nè. Và bán rất là sớm. Thôi bây giờ mời cả nhà chúng ta vào trong mình tìm hiểu kỹ hơn cái giờ bán của nhà để chia sẻ cho cả nhà nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Sài Gòn buồn tên, bắt đầu trở lại những ngày thôi tấp nập. Người đi làm qua lại cũng ngớt, ngày mưa cũng nhiều hơn. Vậy chứ gánh bánh bèo bánh đúc của ngoại Hai 85 tuổi ngay góc đường Bình Lợi, quận Bình Thạnh vẫn không ngơi khách tới tìm ăn từ khi trời chỉ vừa hưng hửng sáng. Văn minh bán hàng thời Covid cũng được áp dụng ngay cả trên vài ba cái mâm bánh đơn sơ, giản dị. Khách tìm mua thủng thẳng tới từng người một, khẩu trang kỹ càng và ai cũng tự giác mua đồ ăn mang đi. Sau những lớp khẩu trang che kín mặt, vẫn lấp lánh nụ cười thay cho tiếng tíu tích trao đổi như lúc trước. Mùa dịch bệnh nhạy cảm mà, ai cũng vậy, dù không dễ dàng gì. Nhưng ngoài vẫn cười hiền cũng không ca cẩm, cái quang gánh theo ngoại hơn nửa đời người đã gắn bó với nhiều thế hệ người Sài Gòn. Không nhiều nhặn gì, chỉ đơn giản bánh bèo, bánh đúc và bánh ít trần. Nhưng bánh nào cũng ngon tuyệt, một phần đầy ú ụ cũng chỉ 15.000. Hèn chi người ta tìm mua không ngớt, nhất là các cô chú, anh chị người lao động. 5 giờ sáng ngoại đã bán rồi, tới hơn 8 giờ là hết sạch. Sau đó ngoại lại về mua bột, mua đồ làm mẻ bánh mới cho ngày bán hôm sau. Trăm hay không bằng tay quen, chả có công thức bí truyền, cũng không cần ai phụ giúp. Một tay ngoại thúc tắc làm hết từ lúc trưa đứng bóng cho tới tận buổi đêm. Bột bánh thơm cộng với cái béo ngậy từ nước cốt dừa, vị mặn mặn vừa phải của tôm cháy, cái bùi bùi của đậu xanh cà nhuyễn, chỉ cần chan thêm miếng nước mắm chua ngọt rồi múc ăn thôi. Vậy mà cái món ăn hè phố dung dị rẻ tiền này nó ngon đến lạ. Mưu sinh hè phố là một nghề vô cùng vất vả và lam lũ. Những người bám trụ lâu năm ắt hẳn là những người rất có tâm với nghề. Và ngược lại, cái khoảnh khắc dừng lại ở những gánh hàng rong không chỉ đơn giản giúp chúng ta thỏa mãn cơn đói, mà còn để gieo vào lòng một khoảng dung dị, gần gũi và sao động. Cầu cho Sài Gòn sớm có những ngày bình yên và đêm về ngoan lành những giấc ngủ. Mong cuộc sống khốn khó vẫn không làm mất đi những niềm vui nho nhỏ. Và sớm thôi, giữa lòng thành phố tấp nập sẽ lại quay về những hàng quán ven đường với những tâm hồn đồng điệu, tần tảo yêu nghề, tạo nên giá trị đích thực, gần gũi, thân thương, vừa bình dị, mộc mạc như gánh bánh bèo của ngoại Hai. Rồi, đây giới thiệu với cả nhà, đây là bà Hai. Dạ, con chào bà. Bà Hai gì bà? Bà Hai bánh bèo.
Tính ra bà hai bán cái này là bao nhiêu năm rồi bà hai? Cũng phải có 40 năm á. 40 năm. Là chỉ có một chỗ này từ trước giờ luôn hả bà hai? Năm nay kia trời này đằng chỗ nhà thờ á. Dạ. Rồi giờ mới ra đây. Năm nay bà hai được bao nhiêu tuổi rồi? 85. 85 tuổi. Wow. Rồi, 85 tuổi mà bà hai vẫn còn phải buôn gánh bán bưng như vậy. Mọi người đang nhìn cái hộp bà hai. Cái này là bà hai làm sẵn hết đúng không bà? Làm sẵn hết vậy đó. Người ta lại ta kêu vậy cái mình có sẵn mình đưa. Dạ. Mọi người thấy bà kỹ không? Giờ nay chứ lắm đồng. Nè, coi mọi người xem bà làm một hộp tròn dạng. Một hộp bà đang làm là bây giờ bà bán bao nhiêu một hộp? Hộp này là 15. 15 á hả? Còn nếu mà ăn thêm thì chưa 20 cũng như nãy vậy đó. Dạ. Mình thêm gì vô mình chưa thêm gì. Là bây giờ cái hộp này bà đang làm là 15 rồi đúng không? Bà làm 15 mà bán quá trời luôn. Mình nhận đây bán mình dân mà. Bán cho con hả? Hộp đủ thứ hả? Dạ bánh Đủ thứ đó bà. Không có liền. Rồi. Đó, có sẵn hết rồi. quay bà nè. Dạ. Nước mắm tông, nước mắm cay con Dạ cay bà. này. Cái này trong cách 15.000 đúng không bà? Trời ơi. Rồi bán rẻ quá trời quá đất. 15.000. Rồi bán vậy thì sao lời nhiều? Con thấy bà tốn tiền hộp nè. Có lời chứ. Rồi Có tiền lời nước mắm. chứ. Dạ. Lời thì mình lời ít thôi. Mình lời ít vậy bán thì nó cũng cực. Mình cũng như mình lấy công vậy mà. Dạ. Bánh này là bà lấy hay là có cái loại nào bà làm? Ở nhà bà làm hết luôn hả? Hết luôn, có gì lấy. Rồi. Bán gì nó nói tay. Dạ. Bà làm từ mấy giờ? Bằng 3 giờ chiều hôm qua. 3 giờ chiều hôm qua. Mà có cái tới 1-2 giờ đêm mới rồi mới xong. Dạ. Ôi ôi. Tới 11-12 giờ đêm mới xong. Dạ. Ở đây dân lao động không à. Dạ. Đó, bà có 3 loại bánh thôi cả nhà. Bánh bèo, bánh đúc. Cái cam là củ cải phải không bà? Củ cải, củ sắn xào với tôm. Củ cải, củ trắng xào với tôm. Rồi nhìn nè. Cái miếng bánh đúc của bà sắc rồi cả nhà. Dày. Và cái bánh ít trần cũng to nữa. Đó. 2 hộp đủ thứ thôi chú ơi. Đấy. Bánh bèo. Ồ, con thấy có cái đó là cùng một loại đậu xanh luôn hả bà? Yeah. Con thấy cái đậu xanh ở trong nó sáng hơn cái ngoài. Yeah. Luôn. Mở thành. Ruốc. Rồi. Đó. Chú 2 hộp. Món cay hết hả? Cay hết. Dạ đây. Rồi 100.000. Hết tiền luôn. Đó, 2 hộp 30.000. Đây. Ồ. Mà kỹ lắm nha cả nhà. Rồi đây nè cả nhà ơi. Bà nước mắm là bà làm vừa cay vừa không cay sẵn luôn nè. Rồi đồ chua nè. Ớt nè. Ngày này mấy em làm YouTube coi giới thiệu cho bà. Chú ăn này chắc cũng lâu rồi Chú vẫn đây rồi hả? Đó. Con cháu của bà. Rồi chú ăn cũng mấy chục năm. Trời ơi, bà này chứ.
nó ăn mà nó có vợ có con rồi đó. Dạ. Để bà bán cho đắt. Nãy con thấy có mấy người mua lẻ lẻ, là bà bán lẻ thì bà bán sao bà? Cũng vậy đó, mình gói sẵn vậy đó. Dạ, nhưng mà con thấy là có người ăn thêm một cái bánh ít, hai cái bánh ít đấy, bà tính sao? Nó vừa bánh ít thì mình bán 3.000 cái, mà nếu mà học bánh 15.000 thêm 2 cái này là mình mất 1.000. Là có 5.000 2 cái. Trời ơi, Vậy là đã mua cái hộp và mua hai cái này là bà lại bớt thêm ngàn bán nữa. em về hao hộp lắm, Dạ. ăn đây mà còn đỡ. Lúc trước là bà có để dĩa để cho ăn đúng không? Dĩa chén có dĩa đồ bàn đồ ghế đồ đàng hoàng trên. Dạ. Bây giờ ấy không có cho ngồi lại. Cái này cũng 3.000 miếng nữa hả bà? Rồi có chả nữa nè cả nhà, nhưng mà chả là do dạ chả một cây mà bán bao nhiêu? 4.000. Nhưng mà sao nãy con thấy là chị kia lấy hết 8 cây rồi, là nó do hàng trả về chưa kịp hay sao bà? Hay là bà bán số lượng ít? Không, bán nhiêu mà có sao mình lấy cho có thằng ăn thôi chứ đâu có lại lấy 4.000 gì đó. Dạ. Chả là bà lấy số lượng vừa đủ thôi. Vừa đủ thôi. Cái nếu mà ế cái là lỗ. Dạ. Thường đó. Bà hồi nãy con tới là con thấy là 5 giờ là bà đã ngồi ở đây bà bán rồi hả bà? 5 giờ dọn ra rồi. Bà bán tới mấy giờ? Bán cho nó hết vô. Hết là hết rồi vô hết thôi. vô, có bữa vô sớm, có bữa vô trễ, bữa nào hết sớm mình vô sớm. Dạ. Bữa nào hết trễ mình vô trễ. Dạ. Ngày chay thì bà có bán không? Ngày chay nghỉ. Ngày chay là bà nghỉ nha. Tháng nghỉ 2 ngày. Rồi, tháng nghỉ 2 ngày cả nhà ơi. Trời ơi, nhìn bên đây ngon quá. Cái tô đậu xanh với cái tô mỡ hành. Tô mỡ hành có thịt bằm không bà? Có mỡ hành. Dạ, con nhìn xa xa con tưởng thịt bằm. Tép mỡ. Đói đó. Vậy là nhà bà chắc cũng ở gần đây, trong đây đúng không bà? Này nhà mướn mà. Nhà mướn hả? Bà hiện nay bà đang ở với ai? Ở một mình. Ở mình luôn hả? Còn mấy người làm thì kêu người ta phụ mình đỡ tiền cho người ta. Cũng có người phụ bà để làm bánh. Cho đó mọi lần chứ giờ. Dạ. Ở năm nay đâu có làm mình nổi. Dạ. Cái này thì mình làm chứ còn người ta dọn dẹp nữa không? Rồi. Dạ sắp xong. Có nhờ bà gỡ nón một tí xíu được không ha? Trời ơi. Thấy bà bán bà đội á, giờ chưa nắng tối thấy thương quá. Dạ. Bà ơi, con hỏi bà một tí xíu nha. Hiện nay là con thấy bà có một mình nè, bà không có ở với người thân nào luôn á hả? Vậy bà có đang gặp khó khăn gì không? Bà sống một mình vậy á? Cũng khó khăn chứ. Dạ. Có thằng con bệnh. Dạ. Anh bị gì bà? Té cái là ngồi chỗ từ nay cũng hai mấy năm có đó. Vậy là hiện nay là coi như là mấy chục năm nay là bà bán mà bà lo cho anh. Lo không lắm. Trời, bệnh gì chứ ngồi chỗ gì chứ đau nhà giàu không ạ? Đau thì nhà giàu không? Có mình Con mình một thân bà. Mình mới bỏ tiền ra mình lo. Anh có vợ hả bà? Có vợ mà bệnh hoạn gì là mình không à. Dạ. Xuống ở nay đó không bệnh vậy đó thì mình phải lo. Dạ. Nó luôn mình phải lo tiền bạc cho nó. Dạ. Chứ nó mới đi chứ còn thôi nó đâu đi, nó đâu có lo. Dạ. Nhưng mà bà bán như vậy một ngày nè đủ để có Ngày kiếm được 400-500. Dạ. Xây qua xây lợi cũng đâu vô đó hết. Dạ. Bởi ai ta nói người ta bán bánh bèo ta giàu quá trời, còn mình bán bánh bèo càng ngày càng khổ. Dạ. Mà bán rẻ quá trời luôn, 15.000 hộp đầy ụ luôn. Bởi vì mình bán từ nào tới giờ vậy rồi. Dạ. Bây giờ mình bán hồi đó mà bánh bèo một dĩa vậy nè có 5.000 bạc, từ đó tới giờ đó bây giờ lên được 15.000 đó là quá rồi đó. Mấy chục năm lên có 10.000 à. Hồi đó bán có 5.000 dĩa. Dạ. Cũng vậy đó, 5.000 dĩa cũng như vậy đó.
bán tới giờ mà cả. Nhà bà đang ở là một tháng bà phải trả tiền thuê bao nhiêu? Một tháng là tiền điện tiền nước là 3 triệu. 3 triệu. 3 triệu. Khi nào mà giờ có mưa thì mình hứng nước xài thì nó đỡ chút. Còn không mưa thì nước đó. Ở đây thì nó cho mướn bởi mình kẻ cái chỗ mình làm ăn vậy nè. Dạ. Rồi phải mướn mắc hơn người ta. Mà chỗ này bà cũng phải mướn trả tiền để bán. Điện thì 4.000, Dạ. nước thì 20.000 thôi. Rồi. Có mưa thì mình hứng mình xài nó đỡ một chút, còn không mưa thì thẳng cánh luôn. Rồi. Giờ bà phải hứng nước mưa bà xài nữa. Hứng nước mưa, khi nào mưa, tháng mưa thì nó đỡ, tiền nước một chút. Dạ. Rồi tiền điện mình cũng hoạt động thấy mồ luôn, một tháng cũng mấy trăm ngàn tiền điện. Mưa là bà hứng là coi như là dạ bà cứ làm cái dĩa giống như bà làm trong hộp đó 15.000 với 2 cây chả. 2 cây chả này của bạn kia để cho tụi mình. Nhưng mà thường là bà bán thì tới mấy giờ bà hết? Vô chừng. Vô chừng hả bà? Vô chừng. Tới trưa không? Chưa tới khi phải 8 giờ, 8 giờ, 9 giờ có khi mấy giờ cũng có. Dạ. Mọi người xem clip xong có ở gần đây thì thèm những cái món bánh này qua mua ủng hộ cho bà để bà hết sớm về sớm nha. Trời ơi, bà phết đậu xanh kìa. Đó. Đúc. 3 cái bánh này thì cái bánh nào làm khó nhất bà? Cái nào cũng khó chứ. Cái nào cũng khó. Cái nào cũng khó. Cái này xào một chảo nhân á, cỡ cũng gần 2 tiếng đồng hồ. Dạ. Xào chảo nhân. Còn cái này quậy cũng vậy, quậy cũng 2-3 tiếng đồng hồ có. Dạ. Cái nào, món nào bởi ai cũng nói tìm cái nghề gì mà cực quá vậy. Trời ơi, dĩa 15.000. 2 cây chả nữa là bao nhiêu? 2 cây chả là 8.000 nữa. Là Để đi. dạ để luôn. Bà chan nước mắm bà bỏ đó chua cho con luôn nha. Để riêng, nước mắm để riêng. Dạ nước mắm bà chan cho luôn cho con đi. Dạ không đổ đâu. Chan vừa vừa thôi. Trời ơi. Dĩa đó 23.000 đó cả nhà. Đây. Củ chua. Cái chua như vậy đó, 200 gram đường cát đó. 200 gram đường cát thôi bà. Đó, dạ. Quá đã. Thấy không? Dạ được rồi, dạ dạ. Để cho nước mắm với là đi ăn. Ô nước mắm con thấy nó có cái màu vàng đậm đậm hả bà? Bà nấu là dạ. Trời ơi. Đây. Quá đã. Ở đây không? Dạ đây. Rồi. Thôi chờ con chút xíu nha. Dạ. Rồi, như vậy là chúng ta sẽ không có ngồi tại chỗ ăn, chúng ta đi ra một chỗ khác đứng để mà mình ăn nha cả nhà. Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức dĩa bánh bèo, bánh đúc và bánh ít trần. Quá hấp dẫn. Ok thì cả nhà nhớ nha, bà bán là từ 15.000, 20.000, ăn bao nhiêu thì mua bấy nhiêu, trả thì sẽ hên xui. Bà lấy có số lượng đủ thôi à, với giá 4.000 một cây. Thì hồi nãy là may á, là mình nhờ để là được 2 cây, tại có một vị khách mua là tới 10 cây luôn. Và cái dĩa này hồi nãy mọi người xem á, mọi người đừng có theo cái dĩa nha, mọi người theo cái hộp lúc mà quay bà đó, tại vì cái này nãy bà có cho mình thêm 2-3 cái bánh bèo thôi, cho thêm bánh bèo thôi. Rồi bây giờ mình nếm thử nước mắm nha. Trời ơi, nhưng mà thật sự là phải nói là bà bán quá rẻ. Ôi wow, cái nước mắm Húp lìa. nó thơm, nó nước mắm này uống được luôn cả nhà. Khi bà chan vô về nè, gần như là bây giờ là Phú húp cái nước mắm giống như là cái nước sốt thịt vậy đó cả nhà. Đã vậy, mặc dù nó không có thịt gì trong đây, nó có cái nhờ cái ruốc mặn mặn nè. Bây giờ húp giống như là húp nước thịt vậy đó. Đó. Rồi
Nó trần như đậu xanh. Cái phần vỏ bánh nó dẻo. Dẻo dẻo bóng bóng. Cái bánh nó bóng bóng. Như bà có thay dầu hay cái gì đó đó, nó bóng á. Rồi, nè hai cái bánh bự luôn. Cái bánh ít trần nha, cái vỏ Phú là Phú không có hảo cái món bánh ít trần. Nhưng mà có 2 địa điểm là thực sự là phải ăn, là Phú ăn được cái bánh ít trần này, đó là cái địa điểm ở bên Hoàng Hoa Thám và cái ở đây của bà. Nó dẻo nhưng mà nó không có dạng mà dính như cái dạng dính bánh dày. Mình nhai nó vẫn là nó một tí nó rời ra được chứ nó không có quá dính. Rồi bánh bèo. Bánh bèo đậu xanh. Trời, nó dột à. Này biết là chua. Cảm giác nó cái độ đàn hồi của cái bánh. Cái này phải bỏ ăn nè. Đó. Khỏi miếng đồ chua. Để Phú quậy thêm cái ớt nha. Đó, cay cay. Quá trời. Bánh bà bán ngon thiệt chứ. Phú thấy bà bán rất là rẻ. Rất là mấy cô chú á mà bán vé số á, hãy ghé mua hộp. Phù hợp với mọi tầng lớp. Và để giúp được những người đó, những người lao động á, có một cái bữa ăn no với giá chỉ có 15.000 thôi. Đây, trả 4.000. Cái chả nhiều tiêu, nó không có cái độ đàn hồi nhiều, nó không có cái độ giòn nhiều, nó mềm, nhai ăn to. Vị thì nó không có quá đậm, mắm mà ngon quá. Dạ, bánh cuối cùng, bánh đúc. Không biết là khẩu vị mọi người sao nha, thì Phú thấy hình như là thời kỳ quay cái bánh này thì Phú thấy là có một số bạn hình như là thích ăn dạng nước cốt dừa thì phải, ăn dạng theo kiểu miền Tây. Đã. Trời ơi, bột có thơm quá. Cái lớp bột ăn rất là thơm luôn. Mà nó tan ra. Cái bột trên là cải hay là cải rồi củ sắn nãy bà nói. Đó. Mắm mặn mặn, chua chua của đồ chua, ngọt ngọt, rất là vừa phải luôn. Mà cái bánh này nó mịn, ăn vô nó tan miệng, nó dính luôn, hổ ngán. Ok, tuyệt vời. Nhà thấy đi bánh này sao cho mình xin comment nha. Rồi, đây con cho bà cho con gửi tiền cái hộp hồi nãy nha. Cái dĩa nãy bà bán cho con. Rồi bà khỏi thói con. khỏi thói con. Dạ, với lại đây con có một ít quà con gửi, con hỗ trợ cho bà. Này của mấy anh chị Mạnh Thường Quân có nhờ con á. Con gửi cho bà. Con chúc bà nhiều sức khỏe nha. bây giờ bắt đầu nắng lên đó rồi thấy là chói bà. Dạ. Nay bà 85 rồi, bà tính bán tới khi nào? Bán chừng nào mình hết làm nổi thôi. Trời ơi, nghe thấy thương quá cả nhà ơi. Không ơi, con chúc bà nhiều sức khỏe, được nhờ người ủng hộ. Rồi cả nhà ơi, nhớ nha, ai yêu thích những cái món bánh như vậy thì ghé ủng hộ cho bà Hai nha. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp nha. Xin chào bà Hai.